Nếu bạn đang tìm một chuyến đi vội vã thì hành trình này là không dành cho bạn. Hôm nay chúng ta sẽ bước lên chuyến tàu di sản kết nối Đà Nẵng và Huế. Tuyến đường sắt này được vinh danh là một trong những cung đường sắt đẹp nhất Việt Nam. Cái đẹp ở đây lạ lắm. Nó thay đổi liên tục ngay bên ngoài ô cửa kính. Lúc là vách núi sừng sững, lúc lại là biển xanh bao la. Còn ta thì thong thả nhâm nhi một ly cà phê muối, nghe tiếng đàn tranh, vừa ngắm nhìn đèo Hải Vân ngay trước mắt. Nhưng điều tuyệt vời nhất lại là những cuộc trò chuyện ngẫu hứng với những người bạn xa lạ từ khắp nơi trên thế giới. Hãy cùng mình ngược dòng thời gian, trải nghiệm chuyến tàu đặc biệt này nhé! Xin chào cả nhà, mình đang đứng ngay hành lang ga Đà Nẵng đây. Hôm nay tụi mình sẽ cùng nhau trải nghiệm chuyến tàu di sản mang tên Kết nối di sản miền Trung để ra Huế. Mọi người nhìn nè, đoàn tàu mang sắc tím đặc trưng của Huế đã đậu sẵn ở đây rồi. Nhìn vừa hiện đại mà lại có chút gì đó rất hoài cổ. Không để cả nhà chờ đợi nữa, cùng mình lên tàu xem bên trong có gì đặc biệt nhé. Đi thôi! Wow, mọi người nhìn này, đẹp thực sự luôn ấy. Hôm nay mình đi chuyến HD2, ngay toa số 3 là toa VIP của tàu. Vừa bước vào một cái là cảm giác khác hẳn, như kiểu tụi mình vừa xuyên không về mấy thập niên trước vậy. Toàn bộ không gian ở đây được thiết kế theo kiểu kiến trúc Pháp xưa. Nhìn góc nào cũng thấy sang và hoài cổ. Nhìn mấy dãy bàn gỗ dài đặt dọc theo cửa sổ thế này nè. Chút nữa ngồi đây uống cà phê, ngắm đèo Hải Vân thì còn gì bằng. Trong video ngày hôm nay, mình sẽ quay cận cảnh từ toa VIP cho đến các toa còn lại xem có gì nha. Bật mí luôn cho cả nhà cách chọn chỗ ngồi sao cho có góc nhìn hướng ra biển đẹp nhất. Cùng trải nghiệm các hoạt động siêu vui trên tàu và lắng nghe cảm nhận của những hành khách đi cùng mình chuyến này nữa. Thông tin cho cả nhà một chút về giá vé nhé. Toa VIP 32 chỗ mình đi hôm nay có giá ngày thường là 395.000. Còn nếu mọi người đi vào dịp cuối tuần thì giá vé sẽ cao hơn một chút xíu. Nhưng lưu ý giúp mình là giá vé này có thể thay đổi tùy từng thời điểm nha. Nên trước khi đi mọi người cứ kiểm tra lại cho chắc ăn. Để mình cho mọi người xem kỹ hơn. Nếu không nói chắc không ai nghĩ đây là bên trong một toa tàu hỏa đâu nha. Cảm giác như tụi mình đang ngồi thư giãn trong một quán bar hay một quán cà phê sang trọng thời xưa vậy. Toàn bộ sàn đều được lót gỗ màu trầm, kết hợp với dãy ghế bọc nệm da nhìn quá là sang. Thích nhất là những chiếc bàn gỗ được uốn lượn mềm mại, đặt ngay cạnh cửa sổ lớn để lát nữa vừa uống nước vừa ngắm cảnh. Cả khoang tàu toát lên một tông màu nâu ấm, nhấn thêm mấy cái đèn tường chiếu ánh sáng tàn dịu, nhìn cổ điển và sang xịn mịn cực kỳ. Từng chi tiết nhỏ như rèm cửa, mấy chậu cây xanh cho đến hoa văn chạm khắc trên trần tàu đều được chăm chút rất tỉ mỉ. Nhìn không gian thế này, các bạn đã hình dung ra nên đứng góc nào lên hình cho đẹp chưa? Để Lĩ bình luận cho mình biết với nha. Rồi toa VIP tụi mình cùng đi khám phá các toa khác xem sao nha. Đầu tiên là toa ghế ngồi tiêu chuẩn này. Nhìn cực kỳ sáng sủa và sạch sẽ đúng không? Ghế ở đây là ghế mềm màu cam bắt mắt, ngồi khá là êm ái. Trên trần còn có những hoa văn trang trí rất chỉnh chu. Còn đây là toa cộng đồng. Wow, vừa bước qua cửa một cái là thấy không khí khác hẳn luôn. Toa này được trang trí siêu rực rỡ với tông màu vàng tím, treo đầy đèn lồng Hội An dọc hai bên lối đi. Đặc biệt là phần mái vòm bên trên được mô phỏng theo kiểu ngói âm dương của cố đô Huế. Nhìn độc lạ thực sự. Ở đây không gian mở, có cả quầy phục vụ đồ ăn nước uống nên mọi người tập trung về đây giao lưu rất đông. Đúng kiểu một lễ hội di động trên đường ray luôn ấy. Chuyến tàu đã bắt đầu lăn bánh cả nhà ơi. Giờ thì mình sẽ về lại chỗ ngồi, thư giãn bên cửa sổ để vừa nhâm nhi ly cà phê muối, vừa thưởng thức chuyến đi này. Bật mí cho mọi người một chút, đây chính là chặng đường được các chuyên trang du lịch đánh giá là một trong những cung đường tàu hỏa đẹp nhất Việt Nam mình luôn đó. Chuyến tàu di sản HD2 này sẽ đưa tụi mình đi từ Đà Nẵng ra Huế, trên một chặng đường dài hơn 100 km. Thời gian di chuyển sẽ mất tầm 4 tiếng đồng hồ.
đủ để tụi mình thảnh thơi ngắm trọn vịnh Lăng Cô, đèo Hải Vân, đầm Lập An với cả những dải rừng xanh mướt ngay sát đường ray. Nếu mọi người cũng mê những thước phim bình yên như thế này thì nhớ nhấn like video và đăng ký kênh ủng hộ mình nha. Điều làm nên sự đặc biệt của chuyến tàu này hoàn toàn không phải là tốc độ hay công nghệ hiện đại, mà chính là sự chăm chút tỉ mỉ trong từng trải nghiệm, để mọi người sống chậm lại thưởng thức cái đẹp. Đây là khu vực nhà vệ sinh. Phải khen là không gian ở đây cực kỳ sạch sẽ, thơm tho, nhìn vừa đẹp lại vừa sang trọng, không thua gì khách sạn luôn. Đẹp quá cả nhà ơi! Tàu bắt đầu chạy men theo bãi biển Tiên Sa rồi từ từ leo lên đèo Hải Vân rồi đó. Khúc này chính là đoạn đẹp nhất của cả chuyến đi luôn. Người ta hay gọi là đệ nhất hùng quan của nước mình đấy. Ngồi ngắm mà chỉ luôn miệng trầm trồ thôi. Một bên là vách núi cao ngút ngàn, một bên là thềm biển xanh ngắt trải dài mất hút tận chân trời. Đẹp quá đi thôi. Tự nhiên ngồi đây mình lại nhớ hồi trước. Thú thật với mọi người là ngày xưa mình ghét đi tàu hỏa lắm, vì tính mình hay vội, mà đi tàu thì cứ chậm rì rì, không nhanh bằng đi xe máy hay ô tô. Nhưng mà giờ ngồi ở đây, nhìn ngắm cái cảnh này, tự nhiên mình lại thèm được sống chậm lại một chút để tận hưởng nhiều hơn. Hóa ra giờ tiếng bánh tàu xình xịch chậm rãi này lại có sức hút lạ kỳ ghê. Có một điểm này mình phải khen, đoàn tàu này cực kỳ tinh tế luôn nè. Cứ đến những đoạn có cảnh đẹp xuất sắc như khúc này là tàu sẽ chủ động chạy chậm lại để chúng ta tha hồ nhìn ngắm và chụp hình. Rất tâm lý phải không mọi người? Mọi người nhìn kìa, ngoài kia chỉ có một màu biển xanh ngắt nối liền với đường chân trời, rộng lớn đến mức không thấy đâu là bờ bến luôn. Xem cái cảnh này mới thấy tạo hóa ban tặng cho Việt Nam mình những món quà đỉnh thực sự. Mà ngắm biển nãy giờ, có ai thắc mắc làm sao để săn được cái chỗ ngồi có góc nhìn hướng ra biển xịn như thế này không? Vậy để mình đi hỏi tiếp viên trên tàu để xin một vài kinh nghiệm chia sẻ lại cho mọi người nha. Mình là Nguyễn Thị Hải Yến, nhưng là tiếp viên của lần tàu chị là người mà đi chuyến tàu di sản hàng ngày, đồng hành hàng ngày, thì theo chị là cái chỗ nào mà chị thấy là mình ngồi sẽ có cái view đẹp nhất là gì? hiện tại có của mình làm đấy là con biết là có số bán vì vị trí địa biển là từ số 1 đến số 16 là sát phía bên biển, còn là từ 17 đến số 32 là nằm phía bên núi, thì tất cả đều hướng về ghế và hướng về biển hết, là view của mình đẹp hết. Mà chọn ghế mà chỉ ở bên biển thôi á thì có 2 chuyến là chuyến Đà Nẵng đi Huế và Huế Đà Nẵng, thì làm sao có cách nào để chọn cho đúng là chị? Đẹp phía bên biển là phía bên tay trái, Là từ phía vào phía bên tay trái, còn từ Đà Nẵng ra thì phía bên tay phải. Vậy còn toa VIP và lại toa thường thì nó khác nhau như thế nào vậy? Ở cái toa VIP này rồi có một cái khác nó chỉ màu mắt hay đầu tiên ý để đầy đủ và giá vé cao hơn so với giá. Là một người mà đã làm lâu năm trong ngành đường sắt thì chị có thấy sự thay đổi gì mà từ chuyến tàu từ hồi xưa so với lại những chuyến tàu bây giờ không ạ? So với đường sắt hồi nay sao so với hồi xưa thì tiến bộ rất là nhiều. Tất cả các du khách nước ngoài đã đến với đường sắt rất là nhiều, vì tiền nghị khang khang dịch vụ bên tàu đây giá cả thì giá vé thì về khách ngắm biển đẹp, có vừa thưởng thức âm nhạc vừa giống như trong việc này là mình đóng cái vé đó rồi phải có một cái combo là phí hoặc là một dây suối. Thì lúc mà mình đi những cái chuyến tàu di sản như vậy á
Thì trước giờ chị có kỷ niệm nào mà đáng nhớ không? Chị có thể chia sẻ cho các bạn. Kỷ niệm ở trên tàu thì tàu sẵn cái danh sách nước ngoài rất là thân thiện. Mặc dù mình không thành thạo về tiếng Anh, không giao tiếp được nhiều với họ, nhưng mà họ rất là trong cái cách giao tiếp, trong cái là đó tiếp nhận định rất là tình cảm, họ là thân thiện chị cơ. Vâng, cảm ơn chị. Vậy là ta đã biết cách chọn chỗ ngồi đẹp sau những chia sẻ vừa rồi. Giờ cùng mình quay lại toa sinh hoạt cộng đồng để xem biểu diễn nghệ thuật nha. Đèn trái đỏ màu xanh ngọc đỏ, thành phố xa hoa suốt từ bao thế kỷ qua. Giờ mình mới về lại chỗ ngồi để nghỉ ngơi nè mọi người. Mà thật sự là ngồi đây rồi mà đầu óc mình vẫn còn lân lân, chưa quên được cái không khí rộn ràng lúc nãy luôn á. Lúc đầu á, mình chỉ nghĩ lên tàu xem người ta biểu diễn nhạc cụ truyền thống bình thường thôi. Ai dè các nghệ nhân đánh nhạc hay quá. Rồi mọi người từ khách trong nước cho tới khách nước ngoài cứ thế tự động đứng dậy nhảy múa, hát hò chung vui với nhau rôm rã luôn. Thấy không khí bà con đi tàu vui vẻ và gắn kết như thế này, mọi người đừng quên tặng mình một like và đăng ký kênh để tụi mình cùng lan tỏa những năng lượng tích cực này nha. Phải công nhận là cái trải nghiệm này nó độc lạ và vui dễ sợ. Đi tàu hỏa mà cứ như đang đi trảy hội vậy đó cả nhà ơi. Một chuyến tàu đặc biệt thì chắc chắn sẽ mang lại những cảm xúc rất đặc biệt. Nhưng đó mới chỉ là cảm nhận của riêng mình thôi. Còn với những hành khách khác bước lên chuyến tàu này, họ đang nghĩ gì và trải nghiệm của họ ra sao? Hãy cùng mình đi một vòng để lắng nghe những chia sẻ chân thực nhất từ chính những người bạn đồng hành trong chuyến đi hôm nay nha. I am Ceren from Turkey. Anh ở Hà Nội. Okay, my name is Jin, and I'm actually from Taiwan. How did you know about this heritage train? Didn't know that it is also touristical event. You can listen music here, so the vibe here is so nice. I had a chance to listen a lot of local music, Vietnamese music, and some dances here. So the view from the glass is so amazing. We really enjoy. So is this the reason why you make choice to choose the heritage train instead of going by car and motorcycle over the Ivan bus, right? Yes, correct. We started from Da Nang, and from the south to the north, we just checked the choices, and we wanted to see the vibe, we want to see the nature, wants to be involved in it. So we heard that this train give you the possibility to see the sea and the mountain view. So we wanted to prefer this one instead of a flight. Anh tra qua mạng trải nghiệm xem thế nào. Did a lot of research, so I actually was curious about Hue City, and then I was asking sort of the Google what is the best way to travel to Hue City.
So then, suggested either by car or by train. So I just got curious, what is it like to take a train in Vietnam? So I just look at the options of the train. And then there was like a heritage train caught my attention. So I just did a bit of more study and then try to get more information about it. Yeah. So how do you feel about the music performance inside a moving train? Yeah. So is there something that you have experienced before? No, this is the first ever experience for us to listen to local music here, and we enjoyed a lot. Also, the other people can go there and sing for you the local music, and we really enjoyed. This is the first ever experience for us. Với những cái trải nghiệm lần đầu nhưng mà thấy rất là khá là thú vị, vừa là cái bản sắc, vừa là bản sắc, nhưng mà cũng thú vị cái là vừa được nghe nhạc này, xong rồi đi dạo trên xe xong rồi đi được ngắm những cảnh rất là thích. No, it's definitely something very new to me, and I definitely enjoy the music over there, and it's a great experiences that be able to enjoying the food inside the coach and listen to the traditional Vietnamese music. It's truly a very amazing experience. How would you rate for the train on a scale of 1 to 10? Definitely 10. Definitely. Yeah, we really enjoy and want to come back again. Và trước đây á là anh Râm đã bao giờ mà đi tàu từ Đà Nẵng mà đi Huế bao giờ chưa? Anh chưa, đây là lần đầu tiên anh đi. Rồi sẽ trải nghiệm luôn. Lần đầu tiên trải nghiệm. Anh nếu mà trải nghiệm này lần đầu tiên là thấy trí điểm. Dạ. I will say for a scale of 1 to 10, I'll probably give this train ride a score of 9. I think the view, the scenery was amazing, and then get to know people on the train as well. I think that was actually very exciting. Yeah, if there's more food options, because I love food, so on the Heritage Cottage, I think that will be even better. But other than that, this is a truly amazing ride so far. So thank you, Jin. So I hope you have a great time in Huế. I did. Cái bạn khách tên là Jin, đến từ Đài Loan. Bạn ấy khen đoàn tàu rất nhiều, nhưng cũng có chia sẻ thêm mà mình cảm thấy thú vị nên tóm gọn ở đây. Đầu tiên là chuyện mua vé. Jin bảo ở nước ngoài mọi người chủ yếu xài thẻ tín dụng, nhưng khi lên trang web của đường sắt thì thẻ của bạn không thanh toán được. Thành ra Jin phải đánh liều mua qua một bên dịch vụ thứ ba ở Việt Nam. Vừa mua vừa sợ bị lừa đảo. Việc này đúng là làm hạn chế khả năng tiếp cận của khách quốc tế. Cái thứ hai là thông tin bằng tiếng Anh về chuyến tàu này trên mạng xã hội rất là hiếm. Jin phải tự mò mẫm dùng Google dịch, nên nhiều lúc cũng sợ hiểu sai thông tin. Khúc này thì mình đồng cảm, vì chính bản thân mình hồi đầu tìm hiểu về chuyến tàu này cũng trầy trật. Chủ yếu là xem qua mạng xã hội của mấy bạn đi trước chia sẻ lại thôi. Và cái cuối cùng là chuyện ăn uống. Jin bảo đi một chuyến dài hơn 4 tiếng đồng hồ như thế này thì trên tàu nên có thêm nhiều lựa chọn đồ ăn cho no bụng chút xíu. Bạn có cho mình xem hình một tô cơm siêu to khổng lồ phục vụ trên tàu ở Đài Loan nữa. Nhìn ngon mắt lắm. Nghĩ lại thì mình thấy góp ý này hợp lý ghê luôn á. Mọi người xem video thấy những góp ý này của bạn Jin thế nào? Có chuẩn không ạ? Không biết có bạn khán giả nào đang xem video mà quen biết hoặc làm trong ngành đường sắt không ta? Nếu có thì hy vọng mọi người có thể chia sẻ những lời góp ý dễ thương và chân thành này đến bên vận hành của đoàn tàu di sản nha, để chuyến tàu của nước mình ngày càng hoàn thiện và chào đón thêm thật nhiều bạn bè quốc tế nữa. Tàu đang chạy qua Vịnh Lăng Cô rồi đó cả nhà. Trời ơi, nhìn thấy cảnh này mà chỉ biết thốt lên là đẹp xuất sắc. Bật mí cho cả nhà nha, Vịnh Lăng Cô từng được vinh danh là một trong những vịnh biển đẹp nhất thế giới vào năm 2009. Nhờ cái vị trí đắc địa mà chỗ này cảnh sắc thiên nhiên trữ tình, có đủ cả sông, núi, biển rồi đầm phá quy tụ lại một chỗ. Mà mọi người nhìn cái cảnh này có thấy quen quen không? Nếu gia đình Việt Nam nào hồi xưa hay dùng mấy cái tờ lịch treo tường ngày Tết á, là thế nào cũng có vài tờ in hình Vịnh Lăng Cô đẹp y chang như thế này nè.
Nhìn qua ảnh đã mê rồi. Không ngờ hôm nay được ngồi trên tàu, nắm tận mắt phiên bản siêu thực như thế này. Cảm giác nó đã gì đâu á. Kính thưa quý khách, đoàn tàu kết nối di sản miền Trung đang trên đường đưa quý khách về đến ga Lăng Cô. Quý khách mua vé xuống ga Lăng Cô, kiểm tra lại tư trang, hành lý của mình mang theo cho thật đầy đủ để xuống tàu, tránh lãng quên và nhầm lẫn ở trên toa. Xuống tàu, quý khách sẽ nghe theo sự chỉ dẫn của nhân viên nhà ga. Đoàn tàu Tàu đang chậm chậm giảm tốc độ để đổ vào ga Lăng Cô rồi nè mọi người ơi. Chặng này thì tụi mình sẽ được tạm dừng khoảng 15 phút để xuống tàu nghỉ ngơi và tranh thủ ra ngoài khám phá xung quanh. Cả nhà đi cùng mình nào. Nhìn ra xa một chút chính là đầm Đập An với cảnh sắc sơn thủy hữu tình này cả nhà. Mê nhất là làn nước ở đây trong vắt, phản chiếu rõ mồn một dãy núi Bạch Mã hùng vĩ phía sau. Đặc biệt, cứ mỗi khi thủy triều xuống là nơi này lại lộ ra vựa hào lớn với đủ món hải sản tươi ngon khó cưỡng. Mình đã thấy lác đác mấy nếp nhà nhỏ bên đường ray là biết tụi mình đã đi hết đoạn đèo núi rồi đó mọi người. Thiên nhiên hùng vĩ lùi lại phía sau, nhường chỗ cho cái không khí bình yên của phố thị. Nhìn cảnh này tự nhiên cảm giác như tàu đang chở mình về nhà vậy á. Gia Huế chắc là sắp sửa hiện ra trước mắt rồi đây. Vậy là có thể bất kỳ mà mình ngồi chỗ nào là vẫn có thể xoay cho đúng cái chiều đó được. Bà bất ngờ ghê nha. Lúc nãy chị tiếp viên chỉ cho mình mới biết á, ghế ở toa thường này cũng có thể xoay được tới 180 độ luôn. Có thể xoay để cùng chiều tàu chạy, đỡ bị ngược đầu. Đã vậy, trong toa điều hòa vẫn mát mẻ rượi, ghế ngồi thì êm ái và thoải mái. Phải công nhận là tàu giờ được nâng cấp xịn mịn, đều từ ngoài vào trong. Đi toa nào cũng thấy thích hết trơn á. Nếu bạn vẫn còn ở đây đến phút này, chứng tỏ bạn đã thật sự trở thành một phần của cuộc hành trình. Cảm ơn bạn vì đã kiên nhẫn đồng hành cùng mình, đã cùng thả hồn theo chuyến xình xịch chậm rãi của đoàn tàu và ngắm nhìn những góc bình yên nhất của dải đất miền Trung Việt Nam này. Chúng ta đã cùng đi qua đèo Hải Vân hùng vĩ, cùng ngắm nhìn đường chân trời bao la nơi vịnh biển đẹp nhất Việt Nam. Và không chỉ vậy, còn được lắng nghe những cảm xúc, những câu chuyện chia sẻ đầy chân thực từ những người bạn đồng hành, trước khi hòa mình vào bầu không khí rộn ràng, đầy ắp tiếng cười ở toa sinh hoạt cộng đồng. Nếu yêu thích những trải nghiệm mộc mạc như thế này, hãy nhấn like và đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Việt Nam còn rất nhiều điều thú vị đang chờ chúng ta khám phá cùng nhau. Còn bây giờ,
tàu đã cập ga Huế rồi. Xin chào và hẹn gặp lại bạn ở những hành trình tiếp theo.